một con thỏ suốt bị đại bàng tóm. Nhưng trong khoảnh khắc cuối cùng, nó vùng mạnh thoát khỏi móng vuốt kẻ săn mồi. Một con linh dương đang bị báo ghì chặt. Nhưng giây phút sinh tử, nó húc mạnh vào con báo và chạy thoát. Chỉ trong vài tích tắc, mọi nỗ lực tưởng như vô vọng đều có thể tạo ra một cơ hội cuối cùng. Trước khi bị hạ gục, nhiều con mồi vẫn cố tung ra phản ứng cuối cùng của mình. Không phải vì chúng tin chắc mình sẽ sống, mà vì chỉ cần đối phương sơ hở đúng một lần, mọi thứ có thể thay đổi. Nhưng phản ứng cuối đó không phải lúc nào cũng là vùng vẫy, bỏ chạy hay phản công. Có những con mồi chọn cách làm điều ngược lại. Chúng giả chết, nằm im, không chống cự, không bỏ chạy, không phản ứng. Có loài còn há miệng, thẻ lưỡi nằm mềm hoàn toàn, thậm chí tiết ra mùi giống xác chết. Nhìn từ bên ngoài, nó giống như đã buông xuôi thật rồi. Nhưng mục tiêu không phải để đánh lừa rằng mình đã chết thật, mà để khiến kẻ săn mồi cảm thấy cuộc săn đã kết thúc rồi. Trong tự nhiên, nhiều loài săn phản ứng mạnh nhất với chuyển động. Một con mồi càng giãy, chúng càng tin rằng cuộc săn vẫn chưa kết thúc. Càng chống cự, phản xạ của kẻ săn mồi càng mạnh hơn. Vì vậy, khi con mồi đổi chiến thuật, nó không cố thoát bằng sức mạnh nữa. Nó cố làm đứt mạch săn đuổi của đối phương. Nó nằm im, thả lỏng hoàn toàn. Và khi mục tiêu đột ngột biến mất khỏi cuộc săn bằng cách nằm im tuyệt đối, bộ não săn mồi có thể bị ngắt nhịp. Nhiều loài săn không chỉ săn để ăn, chúng còn bị kích hoạt bởi cảm giác đuổi bắt. Chúng phản ứng với việc con mồi vẫn còn chạy, vẫn còn giãy, vẫn còn tìm cách thoát, và chỉ cần điều đó biến mất đúng một lúc, đối phương có thể buông lỏng hơn. Chỉ cần lực giữ của kẻ săn mồi yếu đi một chút, quay đầu nhìn nơi khác một chút, hoặc nghĩ rằng con mồi đã không còn khả năng chạy nữa, thì con mồi có thể bật dậy và bỏ chạy. Nhưng không phải lúc nào con mồi cũng cố tình giả chết. Nhiều trường hợp, chỉ đơn giản là nó đã kiệt sức, sốc, tê liệt vì sợ, hoặc gần như không còn khả năng phản ứng nữa. Nhìn từ bên ngoài, trạng thái đó trông gần giống hệt giả chết. Và đôi khi, nó lại tạo ra hiệu quả tương tự. Kẻ săn mồi bắt đầu buông lỏng hơn, cuộc săn bị ngắt nhịp. Cơ thể con mồi bật lại và tạo ra một pha hồi sinh rất bất ngờ. Đó là lý do nhiều loài chuột túi, rắn hóc nâu hay một số loài bọ cánh cứng lại chọn cách nằm im hoàn toàn. Không phải vì chúng nghĩ mình chắc chắn sẽ sống, mà vì khi không còn đủ nhanh để chạy, không còn đủ mạnh để phản kháng, thì nằm im đôi khi là lựa chọn cuối cùng còn lại. Nhưng giả chết không phải chiến thuật hoàn hảo. Nếu gặp loài săn theo đàn, loài ăn xác hoặc bị giữ quá chặt thì giả chết gần như vô dụng. Nhưng không phải con mồi nào cũng chọn đứng yên chờ sai lầm của đối phương. Có những loài hiểu rằng nếu nằm im đồng nghĩa với chết, thì hỗn loạn có thể là lựa chọn cuối cùng của chúng. Một con cá bị chim ngoạm khỏi mặt nước, nếu chỉ quẫy nhẹ, nó sẽ bị giữ chặt hơn. Vì vậy nó giật mạnh toàn thân, nó xoắn người, đập đuôi liên tục. Chỉ cần con chim lệch mỏ một chút, con cá có thể rơi xuống nước. Một con thú nhỏ bị rắn cuốn, khi vòng xiết bắt đầu khép lại, nó gần như không còn cơ hội để chạy nữa. Vì vậy nó lăn mạnh, quẫy loạn, giật toàn thân liên tục. Chỉ cần vòng xiết lệch đi một chút, con mồi có thể thoát ra ngoài. Một con thỏ bị đại bàng giữ chặt, nó không thể mạnh hơn móng vuốt của đối phương, nhưng nó vẫn đá liên tục, giật mạnh, xoay người. Vì chỉ cần đối phương mất thăng bằng một lần, và chỉ cần rơi khỏi móng vuốt, con thỏ vẫn còn cơ hội sống. Một con cá sấu con bị ngoạm vào cổ, nó không đứng yên chịu trận, nó quay cuồng, quật mạnh, xoắn toàn thân liên tục. Vì chỉ cần hàm cắn lệch khỏi đúng vị trí, nó có thể thoát ra. Điểm chung của tất cả những phản ứng này là con mồi không cố mạnh hơn đối phương, nó chỉ cố khiến cú giữ không còn hoàn hảo nữa. Chỉ cần lệch một chút thôi, hàm cắn có thể trượt, móng vuốt có thể lỏng, cơ thể có thể mất đà. Đó là lý do nhiều loài săn cố kết thúc thật nhanh ngay từ đầu, bởi càng kéo dài, con mồi càng có cơ hội tạo ra hỗn loạn. Nhưng đây là chiến thuật cực kỳ tốn năng lượng. Nếu không thoát được trong vài giây đầu,
con mồi thường sẽ kiệt sức rất nhanh. Nhưng không phải lúc nào hỗn loạn cũng đủ. Có những con mồi hiểu rằng nếu tiếp tục quay lưng bỏ chạy, chúng sẽ chết chắc. Vì vậy, chúng quay đầu. Một con ngựa vằn có thể tung cú đá thẳng vào đầu sư tử. Một con linh dương có thể húc ngược khi bị dồn vào góc. Một con kangaroo có thể đạp mạnh vào chó săn. Một con trâu rừng có thể quay lại húc sư tử đang áp sát. Những phản ứng như vậy thường chỉ xuất hiện khi con mồi bị dồn vào đường cùng, không còn chỗ để chạy nữa. Khi quay lưng còn nguy hiểm hơn quay đầu, phản công trở thành lựa chọn cuối cùng. Kẻ săn mồi thường nguy hiểm nhất khi đang chủ động lao tới, nhưng cũng chính lúc nghĩ rằng con mồi sẽ chỉ tiếp tục bỏ chạy, chúng thường áp sát quá gần và để lộ sơ hở. Một cú đá của ngựa vằn có thể làm gãy hàm, một cú húc có thể khiến đối phương mất thăng bằng, một cú cắn bất ngờ có thể khiến chó săn lùi lại, và với kẻ săn mồi, chỉ một chấn thương nhỏ đôi khi cũng rất nguy hiểm. Một con vật bị đau chân, bị gãy răng hay bị thương ở mắt có thể mất luôn khả năng săn trong nhiều tuần. Đó là lý do nhiều loài săn rất dè chừng. Những cú phản công ở cự ly gần, con mồi không cần đánh thắng, nó chỉ cần làm đối thủ đau đủ để chùn lại vài giây, bởi trong tự nhiên, đôi khi khác biệt giữa sống và chết không nằm ở sức mạnh, nó nằm ở việc ai mất bình tĩnh trước. Nhưng không phải con mồi nào cũng đủ mạnh để quay đầu phản công. Khi cơ thể không còn là vũ khí, chúng chuyển sang dùng một thứ khác, sự chú ý. Nhiều con mồi, khi bị dồn vào đường cùng, sẽ bắt đầu tạo ra rất nhiều tiếng động. Chúng có thể la hét, kêu lớn, đập chân xuống đất, gọi đồng loại, hoặc khiến cả khu vực xung quanh trở nên hỗn loạn. Thoạt nhìn, điều này có vẻ vô ích, vì càng gây tiếng động, vị trí của chúng càng dễ bị lộ hơn. Nhưng ở thời điểm đó con mồi không còn cố che giấu bản thân nữa. Nó đang cố làm một việc khác, khiến cuộc săn trở nên quá rắc rối để tiếp tục. Tiếng động có thể gọi đồng loại tới, có thể báo động cả khu vực, có thể khiến những con vật khác bỏ chạy, có thể khiến vị trí của kẻ săn mồi bị lộ. Và với nhiều loài săn mồi, một cuộc săn càng kéo dài, càng ồn ào, thì càng ít đáng để tiếp tục. Vì càng kéo dài, kẻ săn mồi càng gặp nhiều bất lợi, đối thủ cạnh tranh có thể xuất hiện, đồng loại của con mồi có thể kéo tới, yếu tố bất ngờ biến mất, cuộc săn bắt đầu trở nên nguy hiểm hơn, lợi ích mà nó mang lại. Nếu mọi thứ trở nên quá hỗn loạn, thì nó có thể bỏ cuộc, con mồi không thắng bằng sức mạnh, nó thắng bằng việc khiến cuộc săn trở nên quá đắt đỏ. Nhưng chiến thuật này không phải lúc nào cũng hiệu quả. Nếu xung quanh không có ai, nếu khu vực quá trống trải, nếu kẻ săn mồi biết rằng sẽ không có ai xuất hiện, thì tiếng động chỉ càng khiến con mồi nhanh bị hạ gục hơn. Và khi không thể gọi ai tới, một số con mồi chuyển sang chiến thuật khác. Nếu không thể khiến mình khó bắt hơn, thì ít nhất chúng sẽ khiến mình khó ăn hơn. Có loài phun mùi rất nặng, có loài tiết ra mùi như xác chết, có loài tạo ra chất khiến đối phương khó chịu ngay khi chạm vào. Chúng không cố khiến kẻ săn mồi nghĩ mình không bắt được nó. Chúng cố khiến đối phương nghĩ mình bắt được rồi, nhưng có đáng để ăn không? Đây là điểm yếu mà chiến thuật này khai thác. Không phải bữa ăn nào cũng đáng để trả giá. Một con mồi quá hôi, quá khó chịu, hoặc có nguy cơ gây hại, có thể không còn đáng để tiếp tục ăn nữa. Nếu ăn nó khiến mắt cay xè, miệng bị rát, cơ thể bị ám mùi, hoặc mất nhiều thời gian để xử lý, thì bỏ qua và tìm thứ khác. Thường dễ hơn. Chỉ cần đối phương nhả ra, lùi lại, hoặc mất tập trung vài giây, con mồi đã có cơ hội chạy thoát. Nhưng chiến thuật này không phải lúc nào cũng hiệu quả. Nếu kẻ săn mồi quá đói, hoặc đã quen với kiểu mùi đó, thì nó vẫn có thể tiếp tục tấn công. Nhưng không phải loài nào cũng có mùi hôi, gai nhọn hay chất độc để tự bảo vệ. Có những loài không còn cách nào khác ngoài việc lao thẳng vào nơi nguy hiểm nhất. Nó có thể nhảy xuống vách đá, lao vào bụi gai, chui vào rừng rậm, hoặc lao xuống nước. Thoạt nhìn, đây giống như hành động tuyệt vọng, nhưng với con mồi, đó vẫn là nơi dễ sống hơn là đứng lại. Một nơi quá dốc, quá hẹp, quá nhiều gai, hoặc quá trơn, có thể bất lợi cho kẻ săn mồi hơn với nó. Con mồi không chỉ đang liều, nó đang cố đưa đối phương vào nơi mà đối phương gặp bất lợi. Đây là điểm yếu mà hành vi này khai thác. Kẻ săn mồi cũng phải tính toán. Một cú nhảy sai có thể làm gãy chân, một bước hụt có thể khiến nó rơi xuống vực, một pha lao quá sâu có thể kết thúc bằng chấn thương nặng. Nếu rủi ro lớn hơn phần thưởng, nhiều kẻ săn mồi sẽ chọn bỏ cuộc.
Và chỉ cần đối phương chậm lại một nhịp, do dự một nhịp hoặc không dám đuổi tiếp, thì con mồi có thể sống. Nó không chọn nơi an toàn hơn, nó chọn nơi mà khả năng sống sót vẫn còn cao hơn đứng yên. Điều đáng chú ý nhất về những phản ứng cuối này là đa số chúng không mạnh, không hoàn hảo và cũng không đáng tin tuyệt đối. Một cú đá, một lần giả chết, một cú lao vào bụi gai, một tiếng kêu gọi cả đàn. Chúng không phải những chiến thuật có thể đảm bảo sống sót. Nhưng chúng vẫn tồn tại vì đôi khi chỉ cần đúng một lần thành công là đủ. Chuỗi phản ứng cuối này cho thấy một điều rất rõ, con mồi gần như không bao giờ tự bỏ cuộc trước, dù đã bị dồn vào góc chết. Dù bị thương, dù cơ hội gần như không còn, chúng vẫn không buông bỏ, vẫn còn cố thêm một lần nữa. Có lẽ điều khiến sự sống trở nên quý giá là, ngay cả khi bị dồn đến đường cùng, nhiều loài vẫn không tự tước đi cơ hội cuối cùng của mình. Thứ quyết định sự sống sót không phải lúc nào cũng là sức mạnh, mà là việc một loài vẫn còn vùng vẫy khi mọi thứ tưởng chừng như kết thúc.